của chúng tôi với sự góp mặt rất đông đủ từ phía đại diện họ nhà trai, họ nhà gái, đại gia đình chúng tôi xin gửi đến toàn thể quý vị đẹp lễ chào trân trọng nhất. Nhà chúng tôi xin được gửi lời thầy thích được hát nổi chúng tôi và đây là chỉ có một tình yêu chung chung.